Lúc 8 tuổi, tôi đã được gọi là thiên tài. Khi 20 tuổi, tôi gia nhập tổ chức ám sát. Năm 29 tuổi, tôi đạt tới đỉnh cao của kiếm thuật. Năm 40 tuổi, tôi tiêu diệt ma tộc và dẫn dắt nhân loại đến chiến thắng vang dội. Nhưng phần thưởng khi trở về là gì? Một cái bẫy do chính người thân bày ra. Chính phụ thân đã đưa tôi lên máy chém. Tôi tưởng đó là cách cuộc đời chấm dứt một huyền thoại. Nhưng không, ông trời biến tôi thành trò cười. Tôi được tái sinh thành một đứa trẻ. Vào lúc ấy, một bóng người xuất hiện từ xa để duy trì sự hưng thịnh của gia tộc. Những đứa trẻ luôn được chọn lọc gắt gao từ nhỏ, nhưng năm nay không một đứa trẻ nào đạt yêu cầu. Có lẽ lần này chỉ toàn rác rưởi mà thôi. Thế nhưng bóng dáng ấy bỗng dừng lại trước giường tôi, ánh mắt lạnh lùng nhìn chằm chằm vào tôi, ẩn chứa sát khí đáng sợ. Thấy tôi không hề nao núng, hắn khẽ nhếch mép hài lòng, nói: đến đây có một thùng rác khác ít phiền phức hơn. Hắn nói, sau đó ra lệnh cho người của mình đưa lũ trẻ này tới cái nôi của lưỡi dao. Khi nhìn thấy bóng dáng quen thuộc trước mặt, trong mắt tôi lóe lên sát ý. Người này chẳng phải là Hugo của thời trẻ sao? Tôi thực sự đã tái sinh thành một đứa trẻ. Có lẽ ông trời đã nhận ra bất công mà tôi chịu đựng và cho tôi cơ hội làm lại từ đầu. Lần này, tôi quyết định gia tộc Baskerville sẽ không còn tồn tại. Dù khát khao báo thù đang thiêu đốt, thân thể yếu ớt của đứa trẻ này chẳng thể làm được gì, nhưng cái nôi của lưỡi dao sẽ là cơ hội để tôi trở nên mạnh hơn. Bây giờ, điều duy nhất tôi cần làm là luyện tập và mạnh mẽ hơn nữa. Cái nôi của lưỡi dao, ngay từ khi mới sinh ra, nơi bắt đầu hành trình đẫm máu, cái nôi của lưỡi dao là con đường dài đầy kiếm sắc, nơi phải bỏ qua để đến đích. Đến cuối, trẻ em sẽ được nhận lễ rửa tội tại Minh Hà. Người ta nói rằng, nước của Minh Hà có thể biến cơ thể tờ giờ nên cứng cáp như thép. Tuy nhiên, không phải đứa trẻ nào cũng sống sót để cảm nhận điều đó. Để được lễ rửa tội trước tiên, phải tiến thẳng về phía trước, vượt qua những lưỡi dao xoắn ốc sắc bén. Kiếp trước, vì là con hoang, tôi đã bị loại bỏ không thương tiếc, chẳng thể nào sở hữu được sức mạnh này. Nhưng lần này, tôi sẽ là người đầu tiên chạm đến nó, và sẽ độc chiếm toàn bộ sức mạnh mà sông Minh ban tặng. Tôi bất ngờ là người đến đích đầu tiên. Trước ánh mắt kinh ngạc của mọi người, tôi lao xuống dòng sông Minh, dòng nước lạnh lẽo thấm vào vết thương. Nhưng tôi không cảm thấy đau đớn, thay vào đó, một nguồn sức mạnh bất tận đang tuôn trào vào cơ thể tôi. Chỉ cần vài phút ngâm mình, hiệu quả đã vượt ngoài tưởng tượng. Nếu có thể hấp thụ toàn bộ sức mạnh này, tôi sẽ vượt qua mọi giới hạn của bản thân. Để gia tăng tốc độ hấp thụ, tôi mở miệng uống dòng nước sông Minh vào trong. Dù bắt đầu cảm thấy ngạt thở, tôi vẫn không ngừng lại. Nghĩ về những bất công mà mình từng chịu đựng. Thậm chí khi ý thức mờ dần, tôi cũng không cho phép mình buông xuôi. Quản gia trên bờ lo lắng nhìn cha tôi. Đã 30 phút trôi qua rồi, nhưng cha chỉ nở nụ cười bình thản. Nó là con trai của ta. Thiên tài như thế, sẽ không dễ dàng chết đuối như vậy. Thế nhưng, mọi người xung quanh đã bắt đầu hoang mang, lo sợ tôi có thể chết dưới đáy sông. Họ liên tục thúc giục cha hãy vớt tôi lên. Cuối cùng, cha cũng ra lệnh kéo tôi ra khỏi nước. Khi tôi được kéo lên, mọi người ngạc nhiên. Cơ thể tôi không chỉ ngâm mình đủ lâu, mà có vẻ tôi đã uống không ít nước sông Minh. Thậm chí, răng tôi cũng bắt đầu mọc thêm. Cha nhìn tôi với nụ cười mãn nguyện. Đúng là con trai của ta, Hugo. Ngay cả khi sắp chết ngạt, vẫn quyết tận dụng mọi sức mạnh của sông Minh. Tôi hiểu, cha kỳ vọng vào tôi. Ông muốn tôi đưa gia tộc Baskerville lên một tầm cao mới. Nhưng tôi có mục tiêu khác, không phải vì gia đình, mà là để phá hủy nó hoàn toàn. Nhưng đó là cái giá phải trả để gia đình biến mất mãi mãi. Khi tôi tỉnh lại, tôi thấy mình đang ở trong phòng chăm sóc trẻ sơ sinh. Tôi chỉ thấy người hầu gái cầm theo một món quà. Cô ta lén lút tiến lại giường tôi. Cuối cùng, có gì khó khăn sao, thưa bà? Tại sao lại đặt thứ này ở bên cạnh chiếc nôi của Bicare, chiếc nôi trẻ sơ sinh? Nhưng tôi là con hoang, liệu ai sẽ tặng quà cho tôi? Có lẽ là thành tích bài kiểm tra của tôi đã làm phật lòng một số người. Họ không thể chờ đợi để loại bỏ tôi. Đột nhiên, cái hộp bị đè bởi một thứ gì đó bên trong. Bất ngờ, hai con rắn mamba máu me chui ra từ trong đó, cơ vẻ như chúng đã sẵn sàng làm bất cứ điều gì để kết liễu tôi. Họ đã thả những con rắn độc hiếm có như vậy để ám sát tôi. Nếu là kiếp trước, tôi chắc hẳn đã chết non rồi. Nhưng với thân phận tái sinh, làm sao tôi có thể để mình rơi vào tay chúng? Ngay lúc đó, tôi quyết định thử nghiệm khả năng mà mình có được từ Minh Hà. Tôi chủ động tấn công ngay lập tức. Hai tay tôi siết chặt, giữ vững vị trí 7 inch. Mái tóc của tôi lúc này nổi lên, răng thép sắc nhọn lộ ra. Lòng tôi kiên quyết hơn bao giờ hết. Tôi quyết tâm tiêu diệt âm mưu của gia đình Baskerville. Sáng hôm sau, tất cả người hầu đều sững sờ trước cảnh tượng trong chiếc nôi. Tôi vẫn đang ngủ say, xung quanh là những xác rắn độc. Có thể thấy rõ rằng, hôm qua đó là hành vi ngược đãi có chủ đích. Sau ngày hôm đó, tất cả những người hầu làm ca đêm
đều bị xử lý, nhưng cuối cùng, không ai biết nguyên nhân thật sự của sự xuất hiện của rắn độc. Chỉ có mình tôi mới nhìn thấu âm mưu này. Ngay trong khoảnh khắc ấy, sau 8 năm, tôi bước vào giai đoạn học tập, với khả năng trở thành thiên tài. Những chương trình học này chỉ dành cho trẻ em. Nhưng khi nghĩ lại quãng thời gian đó, đó là 32 năm trước, lúc đó tôi đã là một bậc thầy kiếm thuật. Đột nhiên, áp lực lại trào dâng. Có thể là tôi đang mang trong mình 2 đời ký ức trước lễ đón tuổi mới, khôi phục năng lực kiếp trước. Tôi nghĩ mình không thể nào bỏ qua. Dù rằng tình hình lúc này có vẻ khá tĩnh lặng, nhưng truyền thuyết về tôi vẫn khiến nhiều người không vui. Tôi không hề biết rằng có những kẻ đang âm thầm lên kế hoạch chờ đợi. Và ngay cả khi tôi không nhận ra, chúng vẫn đang rình rập, chờ đợi cơ hội ra tay với một mục tiêu duy nhất, hủy diệt tôi. Nhưng tôi sẽ không dễ dàng khuất phục, bất chấp mọi sự phản kháng, tôi sẽ đứng vững. Sau khi tan học, tôi liền bị 3 đứa trẻ con vàng vọt đẩy vào góc. 3 đứa này khi lớn lên, sẽ trở thành 3 tên côn đồ gọi là Baskerville, cũng chính là những kẻ đã gán cho tôi cái danh tội ác với ma tộc. Chúng đã cho mình 10 năm để trưởng thành. Đều là những kẻ đau đầu với tôi. Chúng chỉ có thể giết tôi khi tôi còn nằm trong nôi. Đột nhiên, Đại Hoàng rút dao găm ra chỉ vào tôi. Nghe nói anh đã ở sông Minh 30 phút. 3 anh em chúng tôi không tin lắm, muốn đích thân đến thử một chút. Tiếp theo, Nhị Hoàng từ phía sau che miệng mũi tôi, nói rằng nếu tôi có thể nín thở trong tay hắn 10 phút, chúng sẽ để tôi đi. Người ta nói, thủ đoạn của trẻ con tàn nhẫn hơn. Quả nhiên, câu này không sai. Vậy thì, tôi sẽ chơi đùa cùng các bạn một chút. 1 phút trôi qua, 5 phút trôi qua, 12 phút trôi qua. Lúc này, dường như họ mới nhận ra, mình đã chọn nhầm đối tượng. Họ bắt đầu thương lượng xem có nên thả tôi không. Giữ thần dễ, tặng thần khó. Làm sao tôi có thể dễ dàng thả 2 người, các người đi như vậy? Tôi bỗng dưng cắn đứt ngón trỏ của Nhị Hoàng. Nhìn họ một cách kỳ lạ, không phải muốn xem năng lực của tôi sao? Đại Hoàng thấy ngón tay của em trai mình bị cắn đứt, nắm chặt tay tôi, kéo tôi lại gần. Vừa lúc đó, tôi cũng chẳng có gì phải che giấu, ánh mắt tôi phát ra ánh sáng dữ dội. Để tôi chơi đùa với các bạn một chút. Một cú đấm mạnh khiến Đại Hoàng ngã nhào xuống đất. Cái kiếm ba lông, còn muốn ra tay với tôi sao? Tay không bắn một phát nào, chỉ bị tôi đá một cái, liền ngã xuống đất. Thấy 3 người đều không còn sức phản kháng, tôi nhặt con dao của Đại Hoàng từ mặt đất và ném trước mặt họ. Và nói, tôi có thể cho các bạn một cơ hội để thay đổi, nhưng chỉ có một người có thể rời đi. Còn về việc ai sẽ đi, tùy các người quyết định. Sau khi 3 người gặp nhau, họ bắt đầu tàn sát nhau một cách vô nhân đạo. Kể từ đó, tôi sẽ cho các bạn một cơ hội để thay đổi. Nhưng chỉ một người trong các bạn có thể sống sót. Còn người nào sẽ ra đi, tùy vào các bạn quyết định. Sau khi 3 người đối diện nhau, họ bắt đầu tàn sát nhau không thương tiếc. Kể từ đó, cái gọi là Baskerville sẽ không còn tồn tại. Trong căn phòng làm việc của gia chủ nhà Baskerville, quản gia đang cập nhật tình hình gần đây liên quan đến gia tộc. Đồng thời, ông cũng sẽ tham gia vào các cuộc thi cùng tôi, để dễ dàng giành được vị trí số 1. Tuy nhiên, khi nhắc đến bài kiểm tra thực tế, trong 3 ngày tới, tôi vẫn không thể kiềm chế sự lo lắng. Nói về cuộc đối đầu của tôi với 3 anh em sinh ba, dù vết thương thể xác của 3 người đã hồi phục hoàn toàn, nhưng tinh thần họ có lẽ sẽ mãi mang vết thương khó phai. Từ đó, 3 người ấy trở thành những người xa lạ đối với tôi. Gia chủ cũng dần trở nên ít thân thiết với tôi hơn. Ngược lại, chiến thắng của tôi khiến ông ngạc nhiên. Chẳng lâu sau, tôi được triệu tập đến thư viện. Gia chủ không vòng vo, ông trực tiếp hỏi về việc anh trai sinh ba bị tàn tật. Liệu điều này có liên quan đến tôi không? Khi thấy gia chủ thẳng thắn hỏi như vậy, tôi cũng không ngần ngại thừa nhận. Tuy nhiên, tôi nghe nói họ đã được điều trị kịp thời và đã hồi phục hoàn toàn. Mặc dù sức chiến đấu của họ không mạnh, nhưng họ là những người sinh ba. Hơn nữa, họ đã luyện công pháp tam vị nhất thể. Vì vậy, thực lực của họ vẫn vượt trội trong cùng cảnh giới. Họ cũng là những đối tượng quan trọng mà gia đình phải nuôi dưỡng. Cậu không nghĩ hành động của mình là sai lầm sao? Nhưng mọi chuyện đã đi đến mức này rồi. Cha tôi nghĩ, tôi cần phải suy nghĩ về việc làm tổn thương anh trai mình. Khi nghe câu trả lời như vậy, mặt tôi trở nên tối sầm lại. Một mình tôi có thể đánh bại cả 3. Điều đó chỉ chứng tỏ thực lực của tôi mạnh hơn. Đây là một thế giới mà kẻ mạnh được tôn trọng, kẻ mạnh cũng có thể phạm sai lầm. Nếu người đầu tiên được triệu tập là anh trai bạn và nói rằng muốn tha thứ cho bạn, liệu bạn có cảm thấy tội lỗi không? Tôi nghĩ, tha thứ chỉ là cái cớ để kẻ yếu không thể trả thù, kẻ mạnh mới xứng đáng được tôn trọng. Còn kẻ yếu chỉ có tội. Cha tôi rất hài lòng với câu trả lời của tôi. Có vẻ như cậu đã hiểu rõ quy tắc của gia đình Baskerville. Và để thưởng cho tôi, cha tôi đã cho phép tôi ở lại trong kho thực phẩm. Hãy lấy bất kỳ món ăn nhẹ nào mà bạn thích.
Ngay khi bước ra khỏi cửa, cha tôi nói với tôi rằng, trong bài kiểm tra chiến đấu thực tế sau 3 ngày nữa, đừng để thua vì ngạt thở. Quả nhiên, tôi vẫn chỉ là đứa con hoang, vẫn bị coi là thấp kém trong lòng gia chủ, trong kho thực phẩm đầy ắp. Khi quản gia biết tôi muốn sô-cô-la, ông dẫn tôi đến một kệ đầy sô-cô-la và nói rằng đây là loại sô-cô-la ngon nhất, dành riêng cho quý tộc, còn người bình thường không thể ăn được. Tuy nhiên, những lời tiếp theo của tôi lại khiến mọi người ở đó ngạc nhiên, vì những gì tôi cần là hạt ca cao đã qua chế biến, hoặc hạt cà phê với hương vị đậm đà nhất. Mặc dù quản gia không hiểu tại sao tôi lại cần loại nguyên liệu chưa qua chế biến, ông vẫn yêu cầu đầu bếp chuẩn bị loại có hương vị mạnh nhất. Loại đậu này có hương vị rất đậm. Một hạt đậu có thể tạo ra tới 100 lít sô-cô-la. Khi tôi thử, hương vị thật khó nuốt. Loại đậu này đã qua chế biến, không phải ai cũng có thể ăn được. Đầu bếp nhìn thấy vẻ mặt cay đắng của tôi, liền hỏi tôi liệu có cần xử lý lại và gửi đến phòng tôi không. Tôi lập tức từ chối, tôi không lấy nó để ăn, mà là để thử nghiệm trong bài kiểm tra thực tế 3 ngày sau. Tôi sẽ sử dụng loại đậu máu này để săn quái vật. Về những gì đã xảy ra ngày hôm đó, sẽ là một sự kiện chưa từng có trong gia tộc Baskerville. 3 ngày sau, trong buổi thử nghiệm chiến đấu thực tế, giới thiệu bởi tổng huấn luyện viên Avlov, ông giải thích các quy tắc của bài kiểm tra. Quy tắc kiểm tra rất đơn giản, chỉ có 2 giờ để tồn tại trong vùng đất đen tối nhất và tìm ra những con quái vật mạnh mẽ, có thể sống sót được tính 10 điểm, không bị thương tính 30 điểm, sống sót được tính 50 điểm, bắt được quái vật sống tính 70 điểm. Ngoài ra, bạn có thể cướp huy hiệu của người khác để lấy điểm riêng. Lúc này, Avos tiếp tục giải thích, mỗi người sẽ được phát một chiếc huy hiệu. Đây là vật phẩm quan trọng trong bài kiểm tra. Nếu bạn mất huy hiệu, sẽ bị trừ điểm. Nếu bạn thu được huy hiệu của người khác, bạn sẽ được cộng thêm điểm. Đề cập đến lệnh cấm chưa được dỡ bỏ ở vùng đất đỏ và đen, khu vực núi đen, ông đề nghị mọi người đều ở trong khu vực sản xuất. Hoạt động không gian là được. Khi nói đến dãy núi đen, tôi đã rất phấn khích vì đã lâu không đến. Sau khi tiếng chuông trong tay huấn luyện viên vang lên, đánh giá chiến đấu thực tế chính thức bắt đầu. Có người đi thẳng đến địa hình thuận lợi của lần kiểm tra trước, còn có người theo dõi người khác, nhân cơ hội ép buộc điểm số. Còn tôi thì dựa vào trí nhớ công khai, giống như đi dạo vườn sau nhà mình, tìm thấy một kho báu phong thủy ở rìa danh lam thắng cảnh. Trong khi đó, để bảo vệ sự an toàn của mỗi học viên, sẽ cử một huấn luyện viên bí mật đi theo. Ban đầu hắn muốn nhìn thấy thiên tài trong truyền thuyết, sức mạnh thực sự, khi học viên đang đề nghị săn quái vật. Tôi đang làm lúc mặt trời mọc và mặt trời lặn. Một loạt các hành vi để người hướng dẫn tự hỏi tôi đến đây làm gì. Và về việc nghi ngờ tôi là thiên tài, tin đồn là thật hay giả. Không biết, tất cả những gì tôi làm chỉ là bề ngoài. Sau khi quan sát tôi một thời gian, tôi cảm thấy như mình đang hồi phục hoàn toàn, thật là chán. Tôi nghĩ tôi sẽ luôn ở đây, cũng không cần bảo vệ. Tôi thấy người giám sát đã rời đi. Sau đó lấy ra một gói huyết đấu. Nghĩ đến cuộc đấu máu này, cách để che đi mùi máu trên người mình, giữa hàng ngàn thí sinh tham gia. Sau đó, tôi đặt hàng trăm cái bẫy xung quanh, cuộc săn bắt bắt đầu. Vì vậy, tôi đã bước vào khu vực chưa được giải tỏa của vùng đất đỏ và đen, mùi cháy từ những cành cây xung quanh, để chắc chắn rằng những gì tôi muốn là ở đây. Lúc này mắt tôi bỗng nhiên sáng lên, chỉ thấy trên mặt đất đột nhiên xuất hiện một con quái, trông nó giống chó và còn có thể tạo ra lửa. Vật cũng chỉ có một loại, đó là chó săn địa ngục cấp độ nguy hiểm. Loại ma vật này ngay cả huấn luyện viên cũng không dám dễ dàng trêu chọc. Tôi chỉ cần tháo điện thoại của chó săn địa ngục ra, chiếm vị trí đầu bảng trong bài kiểm tra chiến đấu thực tế này. Chỉ là một việc dễ dàng. Tôi hiểu rồi, tôi của kiếp trước, ở tuổi 18 vẫn chưa thể đánh bại nó. Nhưng giờ đây, chỉ mới 8 tuổi, tôi chẳng hề sợ hãi vì tôi biết 3 điểm yếu của chó săn địa ngục. Điểm yếu đầu tiên là nó chỉ có thể chạy theo một đường thẳng, nó khó có thể theo kịp tốc độ di chuyển đột ngột. Tôi chỉ cần lợi dụng điều này, liên tục ép nó tiêu hao thể lực. Điểm yếu thứ hai là chó săn địa ngục sợ nước. Dù nước nông hay sâu, một khi thấy nước, nó sẽ lập tức tránh xa. Chiêu thức này có thể làm giảm tốc độ của nó, hạn chế khả năng hành động của chó săn địa ngục. Cũng như tất cả loài chó khác, sô-cô-la cực kỳ độc đối với chúng. Chỉ cần dụ nó há miệng ra, có thể nhân cơ hội đưa huyết đấu vào miệng nó. Đây là điểm yếu cuối cùng, cũng là điểm yếu nguy hiểm nhất. Tất cả những đòn tấn công của chó đều nhắm vào việc cắn con mồi. Ta có thể nhân cơ hội ném huyết đấu vào miệng nó. Sau đó chỉ cần chờ đợi độc tính bắt đầu phát tác. Tiếp theo, chỉ cần lặng lẽ chờ đợi độc tính phát huy tác dụng. Lúc này huyết đấu có thể tạo ra 100 lít sô-cô-la. Kết quả sẽ không khó đoán, cơ vẻ như một con chó săn địa ngục.
không thể chống lại được sô-cô-la. Nhưng chó săn địa ngục, cuối cùng, là một quái vật của Baskerville. Cấu trúc cơ thể nó cũng khá đặc biệt, xương sườn cứng sẽ bảo vệ trái tim nó. Vì vậy, cách duy nhất để đối phó với nó là tấn công vào điểm yếu ở bụng, đánh vào hông nó. Đột nhiên một tia sáng xanh phát ra từ vết thương của ma vật. Đây là năng lượng mà việc giết quái vật mang lại. Nó có thể nhanh chóng nâng cao sức mạnh thể chất của con người, khiến cơ thể trở nên mạnh mẽ hơn. Ngay lúc này, tôi giơ tay lên và vung kiếm, cảm giác nhẹ hơn hẳn trước đây với tốc độ này. Nhưng trước khi tôi trưởng thành, tôi đã hoàn toàn khôi phục sức mạnh kiếp trước. Không phải là ban đêm, với một đứa trẻ 8 tuổi, có thể dễ dàng tiêu diệt một con ma vật nguy hiểm cấp khẩn cấp. Tôi tự hỏi biểu cảm của Hugo sẽ ra sao khi biết chuyện này. Nhìn con chó săn địa ngục ngã xuống, vị trí đầu tiên trong bài kiểm tra thực tế này đã thuộc về tôi. Đương nhiên, phần thưởng đầu tiên tôi cũng đã tính đến, đó là điều mà kiếp trước tôi không dám mơ tới. Bỗng nhiên, tôi nghe thấy tiếng bước chân đang dần tiến lại gần. Sau lưng tôi là 4 con chó săn địa ngục, chắc hẳn chúng đã nghe thấy tiếng hét của đồng bọn. KHNG muốn trả thù cho kẻ đã ngã xuống. Tôi lập tức vung kiếm, chém vào đầu của con chó săn trước mắt, cảnh báo cho chúng rằng không nên gây rối với tôi. Sau khi làm xong, vẻ mặt của 4 con chó săn địa ngục lộ rõ sự hoảng loạn.